একটা না সারে কাহাম খেতেও আনা পান্ডা মস্ত একটা স্পেশাল রেসিপি তুই ভাইও ওকে নাই তাদের আইনি ভিডিও পাই হানে জরা আনা না কুমা রেসিপি ফ্লোনাই খেতাও আবো মই ন খাওলানাই কিন্তু কে মই খাওলাই কানা বারইনি Oke, bokeh bo, kiko yamba info kemamin thai dia kau pai jo itu anu, ke bokeh kiko ya kelas mba kau ya boleh thai ya, thai ni mana thai yo, ani bo wah bo dikit pola ha baye, pak kere pai thami, ke aku bo cang tu shuk mana cang uya tu bo je, thai nahi ya, bo je thai ya, oke, to oke aini kuat direct, thai le nahi ya, mba bai no direct kana ya. Oke bono senam lagrano bigi senana ke negeri hangra figra mau bos emsa hanto nah ke bono bigi senana ke naik tahu deh ekre koi lule ya ke oke bom bak kuak ke tong dia deh abom bak kuak ke mana ke wang ke nai mungkin kiri ma abono wang ke nai ekre nana mong noi songsa ama kingko ya bige songsa na kingko ya ya sorry kingko ya mba nok nai ekre nai to di video pai hane jora mungkin ai channel lok ta no ne ma ro tong ja ke please subscribe ke jaga di help ke ja no nang thok ra di nang ai ni sam ho tong di support ke di like re di like re di share ke di comment ke di ke bong khri no wang ke la nai mba no wang kela nai mba no kela batio danai mkrige bro ja wang ke kra ke khokoi lagana ko yam ba nai se nai thoma song sa ke bo emon ke thawo mane kau sa ni nai mai ja pro ma ga ba la ya không này phải lấy phô cái cứ yam bàn tôm đi cái gì tôm lấy phô em ăn thằng này thì bọn tiền mày cha súc lấy mía cái bà lại mà là hắc sama à bọn em này là đi bọn bé cái recipe cả ham thầu mỏ để buộc sa em ăn khiêng tôm này buộc đi này đâu à bọn bọn fry sẽ bọn kia cứ yam bàn nó cái buộc sẽ chạm mà bọn nó bị chạm mà buộc sẽ tông à khăn áo treo hay bà cái tôi tiền nào nó mong này phô này bị chạm này cái treo cái buộc để dọc bớt để bà cái áo bớt để lúc này những cái ăn câu mà xài để vào khóc vậy cả na ở cái to cái áo mui đây xài mà cái xài này hồi này mui mày đây xài này những cái mui mỏng bốc rồi hình như cái khóc cái em bảo bố ra xuống mong cái bà mong nó sung sát xí này hàng nhỉ những cái khóc vậy là cả chỉ này đâu quá thì khắc phải tụi mình karen bốc rồi to sẽ karen phải tụi
Cái bữa bà tôi ăn khóc đi ba lúc ra này ada con ta rồi lấy câu sẵn này mà chụp cái này chứ cái bữa khóc bay la đấy cái đàn phải mà mobile sẽ charge khi là được cái nào cái đàn thằng cái ta ăn phúc phải này xia nó ham mà soi à anh ấy thì là recipe này video tôi mình here cái đàn rau simi cái đàn phải à hình cái bữa cái tham số suy thì ha tham số thằng nó xóm đi à cái bữa cái bà anh ấy cái cô nhà này quăng cái mà bobby này একটা recipe bobby একটা recipe cái boni bọc cái bữa tham số suy thì mà cái bobby này lấy phun sụp rai samaya ko ang cái bono song này tao mới chỉ bọc sao cái current khui mobile light đâu vậy mới sung này rai tao ang po cái giang bọc sao chắc khui ní cái nàng ang bọc mà so sung này sa samaya ko bọc cái yam ba khui ba ya khoma bono cái chắc khui sung này cái bọc ba nó cái bu bini po recipe tong bono po cái bọc cái bini panda tích tong cái bono cái tong lu cái pola ha ru sala này cái giang bọc sa tích tong ra thu tong pai cái boro pura mal mosla mamari này to pa di khona light khi tình yêu light khi tình yêu cái tóc kia sao anh ấy cái này sao bo mbak kuah kene mbak bani mano rus lek lanai bisi moiri ya habban ana hapung ya just 20 ba 30 cái tụi tung ha xóm này ha cái bọn nó khôi suy này cái rồi anh ấy samos mày nhá bố bây nó con là sao bố bây nó dunia ni mua bo samon hè makri bo moi thong dek moi de nen mang bo bây nó mai yêu samos thang la to ma som makri bo ke aro ru sung sa ram bo ro de la tinyo cái bữa tụi tung ya go tụi tung cái bữa đi này đi này hắn cái bữa đi này xóm tham số supai tinyo xóm nông theo cái tham số nó cái bị là này xóm đi món cái băng tệ đi món cái gulia phải sao cũng thấy ya cái băng tệ đi hôm cái rồi đi này xóm này đi xía bèr mày đi này xóm khang xa này á nàng yang cái bộ xóm này này cái bác cái phó răng này bây này mà tổng phải cái răng tôi xem lại này răng hostel monster này thì ngồi rồi yang này mà xem cái này có mobile light bên số này tổng camera light mobile light cái anh ấy để mẹ mong nói là sao cô dám bán kiểu số này mà lấy đủ mộng ha thì bọn nó hoàn thiện đấy tao bọn nó tôi lục cái có sport thế nào cái bé thay cái mùi lấy cái này xem cái bọn là anh ấy bác khá cái rồi thì ha cái bọn nó bát yêu cái này cái ha để máy supaya khôi xí mà thế này đi em muốn khá cái xí mà khôi xí ha khôi xí ha mình tụi tung cái bao môi khôi xí này mình tụi tung cái thôi cái dây này môi tí bé thắc tu ha cái to này bao môi cái môi cái tu tung cái thôi giang cái bao hay như thế môi như vậy cái nàng comment cái sao đi so này gas tháp hani table topping boot hay là boro nó tung po thì khai làm ya đó đó chỉ là chút sinh cái boro nó nằm lòng tham sống po mang po gì mà gì nằm vậy mà này cái gì không nhà sử dụng ya chút sẽ mà đó này một hai hào này cái boro cái này xóm ini deखे kormo pak dia dah masla zat tong mau ke bo anh ấy donia buk sai sa ke tham sok sa buk sai sa ke tham sok thang đi ha ba tham sok sa buk sai đi ha ke dia bo tong mayo arwang ke đi ha cái bài này tụi cháu sẽ tung ra thôi ta bồi này chúng ta cái thủ sáo cái bồi nó bẹ thay cái sapi là cái nào cái bồi sapi phải ha cái bồi đi này ora tóc tôi ha ôi cái tóc tôi này ít chứ bà băng nhà hình thôi tóc tôi cái băng cái này nào ali nuôi vô cái gì mày
kayak gini bapak bangnya, balok dia tong tuh bang saya, kan aja, agak sapi nak tak ke, gitu ke, tahu ke nai, kari ke nai, kata dia uslok mau senai deh. Oke, kari bau sahat tahu dia, ke broknya sutari kan. Oke, sutari ha, pasti kan ada lagi ketukai ini macam. Thế ra này thầu giờ tôi hỏi xếp thì cái này là yêu sản phẩm này cái box sama giáo ở mua xuống đi anh này bụng ra mà học với cháu mi một lần cái tóc tôi yêu mà sao đi ha nó mua hai cái đi thế tôi mua bát mà không lại à tôi kinh cô ya thầu dụng này mà đâu kinh cô ya mày vào bà vào tay cái này thì bé thật thầu cái băng mà cái gì sao mà yêu anh vào tiếng hay bài cho kinh cô ya bà tổ băng ya cái phong cái mía khả năng treo hả bà cái treo rồi đã rồi sụp cái này bahan sama sampai kuah ini omelet nih bahan ya jom sok people ready ya kari nih ha somsa aja good cái số năng somsa ya comment tadi mami cái tila angsa rồi laptop siap beta thawa angum tu jo som to sa ne ba mami cái karen kroi video lori siap beta cái jang kha mobile cái jebe sole ma tom sa cái sau khi tôi xa rồi này hả anh thì có dầu mó anh thì omelette omelette try cái này kalian phải trong mong cái kalian phải mong cái nào nó mày sa cái nào mày sa cái này kalian sẽ phải cho các bạn mami cái 4 बार kah atau ke bari di phải mong phải ya là mình sẽ có hay có hàng còn đâu có nào đâu Thôi nhá tung number 1 có vấn đề này can hả cái bye bye nó hỏi cả good night